Cảnh của một nghệ sĩ trên sân khấu. Khi mình biết ban giám khảo chọn mình chỉ nghĩ đơn giản trong đầu rằng là sắp có một cuộc phiêu lưu mở rồi, thú vị nhỉ. Trong vòng bán kết tôi bắt gặp được là Đinh Công Hoàng có những cái độ ngưng giọng rất đặc biệt. Khi anh hát thì tất cả chúng anh không còn chỉ có anh và sân khấu và âm nhạc và rock. Trong đêm chung kết này thì mình chỉ có một điều tâm niệm rằng là mình sẽ cố gắng hát hết sức và chạy hết mình để đáp lại sự ủng hộ từ tất cả các bạn. Một cái người có tố chất nghệ sĩ như vậy rất là hiếm hoi và tôi rất là yêu quý cái tố chất này. Mình sẽ sống chết cùng bài hát này. What can I do? Will I be getting through? Now that I must try to leave it on behind. Did you see what you have done to me? So hard to justify. Slowly it's passing by. Forever I will miss you. I'll never kiss you. Yes again. Darling, never let. So hard, silent. Cho mọi người một màn Here I